Xin chào các bạn đã quay trở lại với Nhật ký Forex. Vậy là hôm nay cuối tuần đã đến thì chúng ta lại gặp nhau trong cái video nhận định thị trường cho tuần tới những cặp tiền tệ như là Bitcoin, vàng, GU và dầu. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ đến với đồng Bitcoin. Đây là biểu đồ Bitcoin trên USDT sàn Coinbase. Thì trong cái kế hoạch của tuần trước thì mình và các bạn cũng đã xác định là giữ cái lệnh TP của BTC đến cái vùng giá là 46.650 này. Thì những bạn nào đã TP ở vùng này thì đã TP được rồi, và vàng vẫn đang trong xu hướng tăng. Thì chúc mừng các bạn đã TP con BTC này được. Còn những bạn nào mà chưa TP vẫn giữ dài hơn thì các bạn có thể tiếp tục theo dõi cái kế hoạch của tuần mới để chúng ta cùng đưa ra được cái nhận định. Thì đầu tiên là mình thấy là thị trường nó có sự thay đổi là cái cấu trúc của BTC bây giờ hiện tại nó đang di chuyển như thế này. Cái key level quan trọng của xu hướng tăng đã dịch chuyển lên trên đây này. Các ngày này bây giờ nếu BTC giá ở khung thời gian H4 và phá qua được cái vùng giá 43.000 thấp nhất, vùng giá thấp nhất là 42.700 thì là BTC cấu trúc H4 sẽ chuyển thành cấu trúc giảm, nhưng giá vẫn còn nằm trên cái key level này thì cấu trúc của BTC tại xu hướng H4 vẫn là một xu hướng tăng. Và hiện tại thì tại cái thời điểm mình làm video này thì là BTC đang có xu hướng hồi lại. Thì đồng thời là BTC cũng đã chạm đến cái vùng giá đáy cũ của cái time frame ngày, của cái xu hướng giảm ngày trước đó. Đấy, thì đấy là lý do vì sao mà tuần trước là mình nói các bạn là nếu các bạn muốn một cái TP an toàn thì các bạn sẽ TP ở cái vùng giá 46.700 này là một cái TP an toàn, bởi vì đây cũng là một cái vùng bán mạnh trước đó của thị trường đã tạo ra ở cái cấu trúc giảm của khung ngày, khung D1. Thì hiện tại thì giá đang phản ứng ở cái vùng giá của cái khung D1 này. Thế thì trong tuần tới thì chúng ta sẽ đưa ra một kế hoạch như nào để nó hợp lý. Thì hiện tại là các bạn sẽ thắc mắc là cái xu hướng ngày đang giảm mà xu hướng H4 đang tăng thì chúng ta sẽ đi theo cái xu hướng nào. Thì như mình phân tích và cũng là đã theo dõi thị trường rất lâu thì các bạn sẽ ưu tiên chúng ta sẽ đi theo cái xu hướng hiện tại gần với chúng ta nhất, có nghĩa là cái xu hướng H4 hiện tại của chúng ta đang đứng, chúng ta đang giao dịch theo xu hướng H4 là xu hướng tăng, thì chúng ta sẽ ưu tiên cho cái lệnh buy hơn là một lệnh sell. Đấy, còn đâu là chúng ta sẽ canh những cái vùng mà bán trước đó ở cái khung thời gian lớn hơn là khung ngày để làm một cái căn cứ chúng ta TP. Và thứ hai là chúng ta cũng sẽ xem cái phản ứng giá của tại cái vùng giá mà khi đến được những cái vùng giá bán mạnh của khung ngày. Hiện tại thì giá đang có xu hướng hồi lại khi chạm cái vùng giá của vùng giá bán, vùng đáy cũ của khung ngày thì là chúng ta sẽ không vào lệnh mua nữa ở tại khu vực này, mà chúng ta sẽ chờ giá hồi lại một trong hai nơi sau thì chúng ta sẽ xem cái phản ứng của giá và chúng ta sẽ ưu tiên cho lệnh buy nếu giá phản ứng tốt và không phá qua cái key level quan trọng vùng giá 42.700 này của BTC thì chúng ta vẫn cứ canh buy theo thêm H4, cái khung thời gian gần với chúng ta nhất. Và có hai cái vùng giá mà chúng ta sẽ canh buy. Một là cái vùng giá key level quan trọng của time frame H4 là cái vùng giá từ 42.800 cho đến vùng giá 43.500 này là cái vùng giá chúng ta sẽ canh buy rất tốt. Hai là một cái key level bên trên, đây không phải là một key level quan trọng nhưng mà nó là một key level như mình hay gọi là key level fake. Đây là một cái key level, nó không phải là cái nơi bắt nguồn nên cái xu hướng tăng của time frame 4, nơi tạo ra cái đỉnh cao nhất, nhưng nó cũng là một cái key level mà giá thường hay hồi lại và phản ứng và tiếp tục tăng theo cái xu hướng tăng của cái time frame chính H4. Trên đây cũng là một cái vùng giá các bạn hoàn toàn có thể canh buy trong cái tuần tới, đó cái vùng giá 44.200 đến cái vùng giá 43.700 này. Đây là một key level và hai cái key level này khá sát nhau, cho nên hoàn toàn các bạn có thể canh buy ở một trong hai cái vùng này. Và cái SL của các bạn là sẽ nằm ở bên dưới cái vùng giá 42.500 là một cái SL an toàn,
Nếu giá phá qua được cái vùng giá này thì là xu hướng H4 sẽ chuyển từ xu hướng tăng thành giảm và sẽ đi theo tham phim ngày. Còn nếu giá không phá qua được, phản ứng mạnh tại cái vùng này và bật lên, thì chúng ta sẽ tiếp tục đi theo cái xu hướng tăng của H4 đi lên trên. Khi giá phá qua được cái vùng đáy cũ này thì giá sẽ có xu hướng hồi về cái đỉnh cũ của khung ngày, chính là cái vùng giá mình vẽ bên trên đây, chính là cái vùng giá 58.000 cho đến 60.000 này. Thì hiện tại là giá đang tranh chấp ở vùng này thì chúng ta sẽ đứng ngoài quan sát. Nếu các bạn đã TP rồi thì chúng ta sẽ đứng ngoài quan sát và chờ giá hồi về. Chúng ta sẽ đợi những tín hiệu mạnh từ Bryson tại cái khung thời gian H4 để chúng ta sẽ canh buy lên. Thì là sẽ là mình nghĩ là cái kế hoạch tuần tới là các bạn tiếp tục chờ canh buy. Thế nhưng mà các bạn phải đợi xác nhận từ cái tín hiệu lên pin 3, lên nhấn chìm tại các cái vùng key level mà có thể xảy ra đảo chiều, là hai cái vùng key level này. Thì các bạn canh buy lên thì mình nghĩ vẫn là một kế hoạch tiếp tục chúng ta sẽ canh buy BTC trong tuần tới thôi. Còn hiện tại thì các bạn cũng không nên sell, bởi vì là hiện tại là giá đang phản ứng với cái đáy cũ của khung ngày. Nhưng cái xu hướng hiện tại đang là một xu hướng tăng rất là mạnh. Cho nên nếu các bạn muốn sell thì các bạn phải đợi giá phá qua được cái key level quan trọng của tham phím H4, phá qua được cái vùng giá 42.700 này, phá qua một cái dứt điểm là có hai cây nến đóng cửa bên dưới vùng giá này thì các bạn mới có thể là canh sell. Còn hiện tại thì xu hướng H4 vẫn là một xu hướng tăng. Chừng nào mà giá chưa phá được cái key level quan trọng này thì xu hướng H4 vẫn là một xu hướng tăng. Chúng ta chỉ canh buy trong một xu hướng tăng. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với con dầu. Thì trong đầu tuần qua thì các bạn đã thấy là một cái đầu tuần có một cái nến giảm rất mạnh của cái con dầu này ở trong cái tham phim H4, cũng như là khi chúng ta chuyển sang tham phim H1 thì cũng là một cây nến giảm rất mạnh, là từ vùng giá 1764 về thẳng vùng giá 1676 này. Ngay cả thậm chí cho các bạn bật trong tham phim M15 thì cũng là một cây nến giảm rất là lớn. Như vậy thì hiện tại là trong cái tham phim H4 này, xu hướng giảm của vàng đã tiếp tục của cái tuần trước, và cái key level quan trọng đã có sự dịch chuyển. Thì trước khi mà vàng phá được cái vùng giá 1750 này thì cái key level quan trọng của vàng nó nằm ở trên này. Đấy, nhưng hiện tại thì vàng đã phá qua. Vậy là cái key level quan trọng của cái tham phim H4 của vàng đã dịch chuyển xuống cái vùng giá 1830 này. Và mình bỏ đi hai cái này để cho nó dễ, và mình vẽ lại cái cấu trúc thị trường của cái đoạn này nhé. Đấy, bây giờ mình sẽ quan tâm đến từ cái key level này trở đi. Đây là xu hướng giảm của vàng đã chuyển cái key level quan trọng của xu hướng giảm xuống cái vùng giá 1827 này cho đến vùng giá 1835. Khi vàng mà phá qua được cái vùng giá này thì xu hướng của tham phim H4 sẽ chuyển từ xu hướng giảm thành xu hướng tăng các bạn nhé. Và hiện tại trong cái đoạn này thì thị trường đi cấu trúc như thế này. Đây là của tham phim H4. Rồi, trong cái tham phim 4 này thì thị trường đang đi như thế này. Và cái vùng giá chúng ta sẽ có hai cái vùng giá, một là cái vùng giá đáy cũ là cái vùng giá này, vùng 1750 này, và hai là một cái vùng key level cũng là cái vùng đáy cũ, nhưng mà đáy cũ của đây là một cái hồi phức tạp. Thì đây cũng là một cái đáy cũ, nhưng mà cái đáy cũ chính là cái vùng giá này. Và vàng trong tuần vừa qua thì sau khi giảm mạnh đầu tuần thì giá vàng đã chạm cái vùng mua mạnh của cái khung ngày. Các bạn bật cái lên biểu đồ khung ngày thì các bạn sẽ thấy đó là vàng đã chạm cái vùng mua mạnh của biểu đồ khung ngày, là chính là cái vùng giá 1685 này. Ngay lập tức là cái dấu nến phản ứng và rút chân lên rất là mạnh, và sau đó là một cây nến lưỡng lự pin stop của cái ngày thứ hai, và giá vàng tiếp tục đi tăng lên, hồi trở lại với một xu hướng cũng khá mạnh. Thì vậy là hiện tại là xu hướng giảm của H4 vẫn tiếp tục, giá chạm cái vùng mua mạnh của khung ngày và đang hồi lên, giá đang hồi lên. Thì bây giờ chúng ta sẽ xét xem trong đường giá này hồi lên thì nó có hình thành cấu trúc một cái xu hướng rõ rệt hay không, hay là chỉ là một hướng hồi. Thì hiện tại là ở tham phím H4 thì chúng ta sẽ khó nhận ra được cái cấu trúc của thị trường đi hồi lên. Chúng ta sẽ chuyển sang tham phím H1 thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn. Thứ nhất là chúng ta thấy là giá đã hồi và phá qua được cái đáy cũ, có nghĩa là giá sẽ không kết thúc cái xu hướng hồi sẽ không kết thúc tại cái đáy cũ. Thì chúng ta tạm thời bỏ cái đáy cũ sang bên này, chúng ta nhìn nó dễ. Và bây giờ giá đang có cái xu hướng là hướng về cái vùng đáy cũ của cái của cái tham phím H1, cũng chính là cái key level của H1 xu hướng tăng trước đó đã bị phá thành hướng giảm là vùng giá
89 này. Đấy. Hiện tại thì trong tuần tới đứng ở xu hướng giảm thì chúng ta sẽ có hai nơi chúng ta canh sell theo cái xu hướng giảm chính của thị trường H4 và H1. Đó là một là cái vùng giá đáy cũ và là cái key level quan trọng của H1 bị phá thì là vùng 1789 này, và hai là cái vùng key level quan trọng nơi bán cuối cùng, lực bán mạnh nhất của trong tham phép H4 và cũng là tham phép H1 luôn, chính là vùng giá 1828 này. Thì giá đang có xu hướng hồi về thì chúng ta sẽ chờ tại một trong hai cái điểm này để chúng ta canh sell. Đây là một trong hai cái điểm chúng ta sẽ canh sell trong tuần tới của vàng. Một là cái đáy cũ, hai là cái key level quan trọng của tham phép H4 cũng là trùng với key level quan trọng của tham phép H1 khi đã phá cấu trúc tăng của H1 trước đó. Thì hiện tại khi giá hồi về bằng một cái cấu trúc ở tham phép H1 này thì mình đang nhìn thấy là một cấu trúc tăng, một xu hướng tăng tại tham phép H1. Đây là một xu hướng hồi, xu hướng tăng hồi. Đấy, thì các bạn là hoàn toàn có thể là những cái bạn mà muốn đánh những cái lệnh counter trend, có nghĩa là chúng ta đang đi ngược cái xu hướng của cái tham phép H1 và tham phép H4 ấy, là đang là xu hướng giảm. Đấy, mà chúng ta muốn đi những cái lệnh buy đánh ngược lại xu hướng thì chúng ta phải có một cái điều kiện như này thì mình nghĩ là các lệnh đấy sẽ an toàn. Đó là các bạn khi bật vào cái cấu trúc của cái tham phép các bạn vào lệnh, các bạn phải thấy được một cái cấu trúc tăng rõ rệt. Đấy, chứ không phải là một cái hướng hồi thì các bạn sẽ không tìm được điểm vào lệnh và cái điểm SL bạn an toàn. Nhưng khi các bạn thấy giá đang hồi lại, thế nhưng mà các bạn bật vào cái khung thời gian các bạn vào lệnh, ví dụ như là ở H4 chúng ta không nhìn thấy là một cái xu hướng rõ ràng, mà chúng ta xuống H1 chúng ta thấy một xu hướng rõ ràng của một cái xu hướng tăng, thì hoàn toàn các bạn có thể vào một cái lệnh ngược cái xu hướng chính nhưng mà đi theo cái xu hướng hồi thì là hoàn toàn có thể được. Đấy, nhưng mà nếu mà không hình xu hướng thì các bạn không nên có những lệnh counter trend lại xu hướng hồi nhé, mà các bạn chỉ vào lệnh khi các bạn thấy một xu hướng rõ ràng ở cái tham phim nhỏ mà các bạn và muốn vào lệnh, các bạn phải xác định rõ được cái xu hướng. Đấy, thì hiện tại là cái cấu trúc của H1 nó như thế này. Đây là cái đỉnh cũ. Đỉnh cũ mình phải rộng nó lên một chút bởi vì nó cả cái đỉnh này là cái đỉnh phá vỡ giả. Ở đây là cái key level quan trọng, key level fake của cái xu hướng H1, và đây là cái key level quan trọng của cái tham phim H1 tăng hồi. Thì cái đoạn này các bạn nếu các bạn mới thì hơi rối một chút thì mình nói lại này. Quyết là ở cái tham phim H4 của vàng đang là xu hướng giảm và đây là cái key level quan trọng của xu hướng giảm. Đây là cái đáy cũ. Ở tham phim H1 cũng là một xu hướng giảm. Đây là cái key level quan trọng bởi vì giá phá qua cái đáy cũ này và chính là cái key level cũ, key level tăng của cái tham phép H1 ở xu hướng bên này là các bạn theo dõi các tuần trước các bạn sẽ thấy. Thì vậy là chừng nào giá còn nằm dưới cái key level này thì xu hướng H1 vẫn là một xu hướng giảm. Nhưng hiện tại thì giá đang hồi lại cái đáy cũ này hoặc là cái key level quan trọng nơi có hai cái lực bán mạnh, có thể xảy ra cái việc đảo chiều tiếp dẫn xu hướng giảm thì giá lại hình thành một xu hướng tăng. Cho nên chúng ta tạm gọi cái xu hướng tăng này là một xu hướng tăng hồi, một xu hướng hồi là giá hồi lại bằng một xu hướng tăng rõ ràng. Đấy, thì trong trường hợp đầu tuần nếu các bạn muốn canh buy, muốn có một cái lệnh buy vàng thì khi giá hồi lại một trong hai nơi sau thì các bạn hoàn toàn có thể buy lên và các bạn có thể TP đến các vùng giá mà có thể xảy ra đảo chiều, đó là cái vùng giá này thôi. Đấy, nếu trường hợp các bạn có canh buy thì các bạn cũng chỉ TP đến vùng giá 1789 này là mình nghĩ là cái vùng các bạn là lên TP. Thì giá mà trong đầu tuần giá vàng có mà đi thẳng lên đây thì các bạn lúc đấy các bạn sẽ không nên buy nữa mà các bạn sẽ chờ cái phản ứng của cái khu vực này, các bạn sell xuống theo xu hướng chính. Nhưng nếu giá mà không đến đây mà giá lại hồi lại ngay trong đầu tuần thì hoàn toàn các bạn có thể canh buy ở những cái điểm, một là cái vùng đỉnh cũ này, hai là cái key level fake này, đây mình gọi là cái key level fake, và ba có thể là cái key level quan trọng này để các bạn buy lên, TP lên cái vùng đỉnh này. Và SL thì nếu trường hợp các bạn phản ứng ở đây thì các bạn nên đặt SL ngay đây, chúng ta sẽ không đặt SL quá xa thì nó sẽ không tối ưu được gì ở giờ. Nhưng khi các bạn giá về đây thì các bạn sẽ phải đặt L ở bên dưới này, chúng ta sẽ có các cái vùng L sau các cái key level, đặc biệt là SL an toàn thì chúng ta sẽ sau cái key level quan trọng. Đấy, thì nếu các bạn đầu tuần các bạn có thể với con vàng thì các bạn sẽ có hai kịch bản. Một, nếu mà giá đi thẳng lên không hồi lại thì khi đến cái vùng giá này chúng ta sẽ đợi
cái phản ứng giá tại cái vùng giá này, những cái dấu hiệu bán để chúng ta sẽ bán, thực hiện lệnh bán theo cái xu hướng chính của thị trường đang là giảm. Hai là giá không đi tiếp mà hồi lại thì chúng ta có thể canh buy theo cái xu hướng hồi, hiện tại đang là một xu hướng tăng, và đây là ba cái vùng chúng ta có thể canh buy. Đấy, thì theo kinh nghiệm cá nhân mình thì cái xác suất mà giá hồi về cái key level tại đây, tại cái vùng giá 1747 này cũng khá cao. Đấy, trong các trường hợp mà đường giá đi như này thì mình cũng đã chứng kiến rất nhiều, thì các bạn hoàn toàn có thể chờ. Đấy là hai kịch bản, cái là giá hồi lại ngay thì chúng ta sẽ chờ một lệnh buy để chúng ta TP lên cái vùng giá này. Còn nếu mà giá tiếp tục tăng tiếp đi thẳng lên thì chúng ta sẽ chờ phản ứng để thực hiện lệnh bán theo cái xu hướng chính của thị trường hiện tại. Của tham phim H4 và H1 đều đang là xu hướng giảm chính, đang chi phối thị trường. Và chúng ta cũng có thể TP một cái lệnh về đến vùng giá 1685 này, nơi giá đã phản ứng một lần khi chạm cái vùng mua mạnh ở khung ngày. Đấy, còn nếu mà giá tiếp tục phá qua, chúng ta sẽ lại tiếp tục canh sell đi theo cái xu hướng của H4. Còn nếu giá phản ứng trở lại thì chúng ta lúc đấy sẽ xét cấu trúc thị trường của cái đường giá. Khi chạm vào đây mà chạy xuống đây, chúng ta sẽ xét cấu trúc mà chúng ta sẽ canh sell theo cái cấu trúc, hoặc là chúng ta đợi cái giá phản ứng tại cái key level. Nếu giá phá qua được cái key level của cái xu hướng giảm tiếp lô xuống đây thì lúc đấy chúng ta sẽ canh buy. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cặp GU. Thì cặp GU trong tuần vừa rồi cũng đã có sự thay đổi về cái key level của cái tham phim H1. Đây thì mình đã bật lại cho các bạn nhìn cái tổng quan của cái bức tranh của tham phim H4. Thì cái xu hướng, cái key level quan trọng của tham phim H4 xu hướng giảm tại đây, và giá trong tuần trước nữa đã chạm vào cái key level này, và cái tuần vừa rồi thì giá đi sideways trong cái vùng giá tranh chấp giữa cái key level tăng của cái xu hướng H1 và cái key level quan trọng của xu hướng giảm H4. Thì thường là ở cái vùng giá tranh chấp như thế này chúng ta sẽ rất khó để vào lệnh, bởi vì là ở bên dưới thì chúng ta đang có xu hướng tăng của tham phim H1, nhưng ở bên trên thì giá đã chạm đến cái xu hướng giảm cái key level quan trọng của tham phim H4. Cho nên trong cái vùng giá tranh chấp giữa cái việc là chưa rõ cái xu hướng tăng và giảm thì chúng ta lên đứng ngoài. Nếu các bạn muốn có những cái lệnh ở trong những vùng tranh chấp này thì các bạn tốt nhất là có thể vào cái tham phim nhỏ và xác định được cái cấu trúc thị trường trong cái tham phim nhỏ đấy, thì các bạn có thể là vào lệnh, và chúng ta cũng chỉ có thể TP đến các cái vùng giá mà xảy ra cái sự đảo chiều này thôi. Đấy, nhưng mà cá nhân mình khuyên là khi giá đang tranh chấp giữa hai cái key level quan trọng của hai khung thời gian thì chúng ta lên đứng ngoài, đợi giá phá qua một trong hai nơi thì chúng ta bắt đầu mới tiếp tục là đi theo cái xu hướng của thị trường thì nó sẽ an toàn hơn. Hiện tại thì giá đã phá qua được cái key level quan trọng của xu hướng tăng H1, và hiện tại là xu hướng H1 đã chuyển thành xu hướng giảm cùng chiều với cả cái xu hướng giảm của H4. Thì bây giờ mình sẽ vẽ lại cái cấu trúc của tham phim H1 để các bạn dễ nhìn. Chúng ta sẽ không quan trọng đến cái xu hướng tăng này nữa, mà chúng ta sẽ tiếp tục quan trọng đến tiếp tục là đi theo cái xu hướng giảm của tham phim H4. Và hiện tại thì tham phim H1 nó đi như thế này. Thì đây là cái vùng đáy cũ, mình kẻ lại cái vùng đáy cũ của H1. Ở đây là cái vùng đáy cũ của H1, và trong cái giai đoạn hiện tại thì thị trường nó đi như thế này. Đây. Và đây là cái key level quan trọng của cái xu hướng giảm H1 mới, chính là cái vùng giá này. Và tuần trước thì mình cũng đã vào được một cái lệnh sell khi thấy giá phản ứng với cái vùng giá này, phản ứng và giá phá qua nhưng mà chỉ là phá vỡ giả của câu đến rút chân. Và mình đã vào được một lệnh sell và mình TP tại cái đáy cũ của cái tham phim H1 này. Và hiện tại thì giá đang hồi lại đúng cái vùng key level quan trọng của cái xu hướng giảm H1. Đấy, thì sang đầu tuần thì mình nghĩ các bạn là hoàn toàn có thể đợi những cái dấu hiệu, những cái mô hình nến đảo chiều xảy ra tại cái vùng key level quan trọng của H1 này, thì các bạn hoàn toàn có thể là vào một lệnh sell SL các bạn đặt sau đây, sau cái key level quan trọng này, và các bạn lần này thì các bạn hoàn toàn có thể TP rộng hơn xuống đến cái key level, một cái vùng giá của cái tham phim H4 này. Đấy, thì mình nghĩ là các bạn hoàn toàn có thể là TP được xuống những cái vùng giá sâu hơn này của tham phim H4. Nếu mà lần này các bạn được vào một lệnh sell thì các bạn hoàn toàn có thể TP xuống cái vùng giá này, cũng là hợp lý. Thì đầu tuần thì chúng ta sẽ canh sell GU theo cái tham phim H1 và H4 đang đợt giảm, và chúng ta có thể là TP đến cái vùng giá này thì các bạn sẽ chờ cái tín hiệu tại
chờ tín hiệu của giá tại cái vùng giá tranh chấp khi level quan trọng của xu hướng giảm H1 này. Thì nếu mà xảy ra được cái mô hình đến đảo chiều mạnh thì các bạn hoàn toàn có thể vào đánh sell và TP xuống cái vùng giá 1.36 này, thì mình nghĩ là một cái TP hợp lý. Thì tuần tới là sẽ có một cái tuần canh sell của GU. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.